Yeah. What idea do you have? Because my task is different from the other, so you can put me at first or in the last one. Sure, I can put you at the last one, no problem. Thank you. Okay. Now, hello, welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn vào video khác của Johnny nha. So, in this video, I will correct the writing task for my students, and today is September 11. Oh, you know what's special about today? 20 years ago, America got attacked by the terrorists. Do you remember that? Yeah. Yes, it's very famous. So security should be extra high today. I mean, around America and its allies, I think. Now, so today I'm going to correct your writing. And this is IELTS 33 class, academic, and we have also one general task one here. Mình sẽ có hôm nay chữa bài writing là có một bài của bạn Quý là cái over là cái general thôi. Còn lại 4 bài còn lại là cái bài mà academic. So let's start with Miss 2 first. So we have a task 1 here. You can see the graph. This is show the number of tourists visiting a Caribbean island. And visitors staying on cruise ships or visitors staying on island and the total amount. Bạn thấy nè, cái hình nhìn đây nè. Số lượng khách viếng thăm du lịch để đi thăm một cái đảo ở vùng Caribe, ở vùng cỡ khoảng Cuba và nước Mỹ. Nào, cái đường mà gạch cái đường mà chấm chấm này là gì? Là những khách viếng thăm mà ở trên cái du thuyền đó. And this dash line is what? Visitors staying on island. Cái đường mà gạch ngang dày mà đứt đoạn này, nó là những cái người khách viếng thăm mà ở trên hòn đảo đó. And the continuous line here is the total amount of customers. So this one, these two lines combine. Cái đường này đường tổng cộng, cho nên nó là sự kết hợp giữa hai cái đường nhỏ này. Now, so let's start with Miss 2 now. The line graph illustrates the total number of visitors to a Caribbean island, as well as where they stayed. Okay, visiting, okay, number of visitors, okay, as well where they stay. Rất tốt. Because basically the essay title doesn't mention, they don't mention like where they stay, but the picture, I mean the graph here, they do. So that's why she included information in here. Good. Cái đề bài nó lại không có ghi là nơi nào họ ở, nhưng mà cái hình nó lại có, cho nên bạn đưa vào luôn. Rất là ok. Good. Between 2010 and 2017, okay. Very good. The visitor, they stayed in the past, but the information here are given to you right now in the present. Sử dụng thì rất tốt. Cái chữ mà cái biểu đồ này nó show ra cho mình cái gì, nó nằm ở hiện tại, nó đang là một cái điều mà xảy ra hiện tại, nó đang show ra cho mình thấy được, thì bạn dùng hiện tại. Trong khi đó cái chuyện mà những cái người khách này họ ở đâu đó thì trong quá khứ, cho nên bạn dùng từ quá khứ đây rất chính xác. Very good. Overall total tourists, we don't say total tourists, we say total number of tourists or the total number of tourists. Chúng ta không nói là tổng khách du lịch, mà phải nói là số lượng khách du lịch tổng. Tổng số lượng khách du lịch. The total number of tourists. Rose considerably. And those staying on the island itself underwent more. Okay, maybe it's better to just separate into another paragraph. Thực sự là nhiều người họ viết overall chung với mẫu bài luôn, nhưng mà thực sự thì mình nghĩ là mình tách ra đây cho nó dễ nhìn hơn. Maybe I think you should separate it.
underwent a moderate increase. Tổng số lượng khách du lịch đã gia tăng một cách đáng kể, và những người mà ở trên cái hòn đảo đó, bản thân những người ở trên hòn đảo đó đã trải qua một cái sự gia tăng vừa phải hơn. What do you mean sự gia tăng vừa phải? What do you mean moderate increase? There's nothing like a moderate increase, you know. If you say a moderate increase, okay, but a more moderate increase, it doesn't make any sense. Nó không make sense, nó không có ý nghĩa gì cả. Một sự gia tăng vừa phải hơn. Một sự gia tăng vừa phải hơn là gì? Mình nói là một sự gia tăng vừa phải, nghe nó ổn hơn. Nhưng mà một sự gia tăng vừa phải hơn nó chẳng có ý nghĩa gì cả. It doesn't have any meaning when you have more moderate increase. Let's just say underwent a moderate increase. Trải qua một sự gia tăng vừa phải thôi. Okay. Visitors residing on the island during their travel began the period about okay. Okay. Those on cruise ship. Okay. More than like okay. More than 500,000 above those on cruise ship. Okay, good. Hơn 500.000 hơn những người ở trên cái cruise ship này. Cái khúc này. From there, the number of the former cái trước được nhắc tới, tức là cái visitor residing on the island nè, residing on the island nè. Người ta nhắc tới cái nào đằng trước thì nó là the former, còn nhắc tới cái sau là the latter. You can say the former or the previous for the thing that you mentioned before. And those that you mentioned later will be the latter. From there, the number of the form climb quickly to 1.5 million by 2013, a full million higher. Nguyên cả 1 triệu luôn, đầy đủ luôn, a full million higher. Hơn 1 triệu luôn so với cái số trước đó. Then the latter at the same time. The latter here is basically the one who's staying on cruise ship. Okay. And it's 1 million different. Very good. Rất tốt. Cái chỗ này nó hơn đúng 1 triệu này so với cái the latter là cái phần bên dưới này. Nó cùng thời điểm. Then those on the island were relatively steady. Those on the island, it's actually those staying on the island. Let's just make it clear. Mình phải làm cho nó rõ ràng là những người ở trên cái đảo đó chứ không phải là những người mà trên đảo. Những người trên đảo không lẽ những người sống ở đó luôn. Khác. Không phải là những người mà gọi là chỉ ở nhờ trên đảo thôi. It's not clear when you say those on the island. What do you mean? Is it like the native people living there? Or the people who just stay for several days there? It's not clear, right? So we must have this. Was relatively steady until the end of the time surveyed. Cái con số nó ở trên đảo nó vẫn tương đối là ổn định cho đến cái đều đặn cho đến cái phần cuối của cái thời gian được khảo sát. While cruise ship passengers trong khi những người mà khách bộ hành, những người khách trên cái du thuyền thì nó gia tăng một cách đều đặn. Okay, it actually does increase a bit. You did not mention the part when they decrease a bit here. Tú chưa có nói cái khúc mà 2011, 12 nó giảm xuống chút xíu nè. Okay. Cruise ship passenger rose steadily.
Huh. You should make it clear. It's a number that grows steadily, not the people. Cái con số nó mới gia tăng chứ không phải là cái con người nó gia tăng, you know. So have to be very careful. While cruise ship passenger number rose steadily, the data for those staying on the island, cái con số cho những người mà ở trên đảo, nó mới là ổn định chứ không phải là những người trên đảo là ổn định. Hai cái khác hoàn toàn nha. Yes. Okay. Surpassing the former figure, vượt qua cái con số trước đó, ở giữa đường quá. Surpassing the former figure. Midway through 2015 and reaching a peak in 2017 of 2 million. Okay. Cái former figure này là cái gì vậy? What do you mean the former figure? Mr. What do you mean by the former figure? Con số trước đó là số nào vậy? Nhắc đến số nào vậy Mr. Hello? Dạ, yes. Lúc làm xong bây giờ thầy hỏi em cũng không biết em so với cái gì. When you use referencing, so a lot of the time it can be confusing. Khi mà mình dùng cái tham khảo, mình nhắc lại cái gì trước đó, nhiều lúc nó rất là dễ nhầm lẫn nha. Chứ không phải lúc nào cũng reference, cũng tham khảo nhắc lại được đâu. Nhắc lại cái gì khác bằng những cái cách khác được đâu. Mình phải ghi rõ ràng ra. There you go. So that's why this part is confusing. What do you mean by the former figure? Okay, the progressive pattern for visitors, cái phương cách mà nó diễn tiến cho những khách du lịch ở trên du thuyền visitor on cruise ship and the island were reflected by nha, were reflected by the substantial gain, được phản ánh bởi cái những cái sự mà nhận được rất đáng kể. Reflected by, let's just check it out if it's really reflected by or not. Look at the verbs here. Reflected in the mirror, reflected off the surface of water. There's a lot of preposition, or there even no preposition here. Maybe were reflected. I think we're reflected by, were reflected by the substantial gains for overall visitors. Bây giờ tôi mới nói đến cái đoạn cái đường mà nhìn chung tổng cộng nè. Cái phương cách mà nó từ từ tiến diễn cho những cái người khách viếng thăm trên cái du thuyền và đảo được gọi là phản ánh bởi những cái sự mà nhận được thêm đáng kể về tổng số khách viếng thăm, which started at 1 million in 2010 and then grew consistently, gia tăng một cách mà consistently là đều đặn á. It's like grew consistently means grew gradually to 2.7. Okay. In 2015, yes, before plateauing through, trước khi mà nó ngang bằng. Before plateauing through, it's like going the same way, going like no change, and then increasing.
Chủ ngữ đâu? Where's the subject? It grew consistently to okay, and then increasing. Okay. Okay, before plateauing and then increasing. Okay, good. And then increasing. Cấu trúc song song này, hai cái verb in này, and then increasing. Parallel structure, you see, plateauing and increasing. Sharply to 3.5 million, more than triple the amount. What? Immediately. Hơn gấp 3 lần cái lượng này một cách ngay lập tức. What do you mean immediately, Miss Two? Không hiểu. Đặt sai chỗ cái trạng từ nó sẽ gây không hiểu. When you put in the wrong place the adverb, people won't understand it. And then immediately increasing. And then immediately increasing sharply to 3.5 million. Nghe nó ổn hơn hẳn không? Và ngay lập tức gia tăng mạnh đến 3.5 triệu. Phải hơn gấp 3 lần cái lượng đó. Em đặt sai cái chỗ immediately, cho nên người ta mới không hiểu. When you put it in the wrong place, people won't understand it. It has to be here, you know. Em này để Remember, adverb give information about verbs and adjective. It needs to be next to the verb or the adjective that it gives information about. Adverb bắt buộc phải cạnh những cái verb hoặc là cái tính từ mà nó bổ nghĩa nha. Trong trường hợp này, nó bổ nghĩa cho cái chuyện là nó tăng như thế nào. In this case, they give information like how does it increase? It increased immediately. Thầy, cái khúc cuối là more than triple the initial amount is better, I think. Because it begin with, it started at 1 million. Mình đâu có biết được là cái amount này là cái gì đâu. Cái lượng này là lượng gì. Cho nên mình phải ghi là cái lượng đầu tiên. Initial amount. We don't know exactly what the amount here means. So it has to be clear the initial amount, cái lượng ban đầu. The initial amount means like 1 million. Remember, you must make everything clear. Be careful when you use referencing. Mình phải rất cẩn thận khi mà mình dùng cái tham khảo, tham chiếu, nhắc lại bằng những cái cách nói khác. Tại vì nhiều khi nó gây hiểu lầm. Because sometimes it causes confusion. Okay, let's go to Mr. Yu. Fluctuation in number first. Những sự biến động trong số lượng khách du lịch. Okay, good. Yay. Very good. It's the the people, they visited it in the past. Very good. But the fluctuation in number of tourists are illustrated in the present to you. Very good. Một cái thì là khách viếng thăm ở quá khứ, còn cái chuyện mà những cái sự biến động trong con số tourist này thì nó được biểu đạt ra cho mình ngay trước mắt mình bây giờ luôn. Cho nên dùng hiện tại là đúng. Okay. As per the data, như là cái thông tin, as per the data, in 2010, more tourists prefer to stay. Is it in the island or on the island? I think in the island. No. Look at here. Visitors on staying on island. You see, on island. On cruise ship. See? On cruise ship. See? On island. See? Oops. Anyway. Oh my god. So it's staying on the island. Ở trên đảo, chứ mình nó ở trong đảo kìa. To stay on the island, then on the cruise ship. Chỉ cần cái điểm này thôi là thấy đủ, không được 7 chấm rồi đó.
because this is something like, you know, a mistake that reflect that you don't have a very good foundation. It's a basic mistake, một cái lỗi cơ bản luôn á. Không được 7 chấm rồi đó. But anyway, let's look around if there are more mistakes, because sometimes only a small mistake like this, people can say, okay, this is just a slip, and maybe you can get sad. Who knows? Đôi khi có thể gặp giám khảo về và nói, ok, chắc này là nó lỡ lộn. Có thể là đôi khi vẫn là được 7 chấm. Who knows? Let's see. Giám khảo IELTS chắc không có ai dễ. No IELTS examiners are easy because they were well trained, very well trained, and tưởng tượng như thầy John á. Exactly. Just like me, they are never easy. Just like me. Thầy sao thì từ đó trở lên thôi. Không, mà thực sự giám khảo IELTS đâu được tiền nhiều đâu khi mà chấm bài đâu. Actually, IELTS examiner they don't get paid much. No. What? Gần 750.000 người đã lựa chọn cái đầu tiên. So the first thing here is prefer to stay on the island. The second option is on cruise ship. Okay. Tùy chọn thứ hai là trên du thuyền. Còn tùy chọn đầu tiên là trên đảo. Okay. Okay. Moment. Con số này sai rồi. Cái người mà chọn trên cái du thuyền á, nó không phải là 500.000 mà nó bắt đầu bằng cái con số có 250 thôi. This number is wrong. It's only 250. Look at the number again. You can see. This is only 250 because it starts below the 0.5. You see? Nó bắt đầu bên dưới cái con số 0.5 mà. It's 250 about that. But then they say which was okay. I think this was 500,000 higher than the second option. No. He was right. Which was 500,000 more than the second option because he compared between the two numbers. So 750 minus 500,000, you get to this one, 250. Cái này bạn đang so sánh với hai số cho nên là ổn mà, đúng 500.000. Mà nó lớn hơn 500.000 so với cái tùy chọn thứ hai. Okay. Okay, good. My mistake. Though the number of visitors who stayed on the island stood constant in the following year, chứ phải the next year nha. Cái năm tiếp theo trong quá khứ. When you mention like the following year, the next year in the past, you say the following year. Cái năm tiếp theo đó, chứ không phải là năm cạnh đó. Năm tới, next year là năm tới. Năm tới nó chỉ có ý nghĩa đối với cái bây giờ mà thôi. Còn cái năm sau đó là nó ý nghĩa đối với lại cái quá khứ và tương lai được. You can use the following year for past tense and future tense. But next year, it's relative to the present tense. Be careful. Okay. Here, Standard Island stood constant in the following. Stood constantly. Because it describes how they stand. Cái này là cái trạng từ nó miêu tả được là nó đứng như thế nào. Nó đứng một cách mà đều đặn. Stood constantly. And the following year, it almost doubled by 2013. Đảm bảo là Miss Quý có thể viết được giống vậy, nhưng mà she doesn't want to do academic. Later on. What do you mean? If I have more time. You can do that. You can learn from your friends' mistakes and my video. You can do that. I totally agree.
But now I have very short time, so very limited amount of time, you mean? Yeah, very limited time, so I want to focus on my purpose. Oh, see. What do you mean stood constantly in the following year? Okay, so it remained the same. Okay, nó hàng ngang này nó không đi thay đổi nè. Okay, it almost doubled by it had almost doubled hay là it doubled by 2013. Look at this one, Dương. Cho đến năm 2013, tức là nó tính một cái khoảng trong quá khứ cho đến một cái khoảng khác trong quá khứ, dùng thì gì? Quá khứ hoàn thành. Yeah. That's perfect. Because here, by 2013, it means like you count all the way from 2011 to 2013. That's 2 years. And that's an amount of time. Past perfect. It had almost doubled. Quá khứ hoàn thành nha. Này biểu dùng cái chữ by này. Nếu em dùng in 2013 thì nó là double quá khứ đơn là được. Nhưng mà cho đến năm 2013 là em nó hàm ý là nó nguyên một cái khoảng thời gian từ cái quá khứ nào đó đến một cái khoảng 2013 thì nó phải dùng quá khứ dùng quá khứ hoàn thành nha. If you use in 2013 then you can use simple past. But then by 2013 it means that it's a whole past time until 2013. So that time frame past perfect. Dùng cái nào hay hơn thầy? Cái nào cũng được. Anything is possible. You can use anything. Chỉ dùng quá khứ đơn cho nó ổn, nó ít sai. Ôi, học bài 4, học bài về quá khứ tiếp nhân quá khứ hoàn thành để làm cái gì trời? Hey, Dương, why this one is separate like this? Tại sao có một cái khoảng trống như vậy? Why? When you paste your work onto Google Docs, you have to check everything again. Cái thói cẩu thả. Okay. Yes. You are being careless again, do you? When you paste your work onto Google Docs, you have to recheck again. Come on. Okay. So where does this one ends? Cái này kết thúc với nào? Is it here on the other hand? Yes, on the other. Okay. Cái phóng cẩu thả trời ơi. An even fluctuation. So even here means like it's not like one bigger, one smaller, but it's even, so it's equal, you mean? Bằng nhau ha, even bằng nhau, đều đặn. Uneven fluctuations notice. Một cái sự mà biến động đều đặn ha, được nhìn thấy trong trường hợp mà của những người mà ở trên cái thuyền trong cái thời kỳ này. What do you mean fluctuation? Just going up, you know? Cái chỗ này nó chỉ đi lên thôi, đâu có fluctuation gì đâu. Just going up. Và cái nó hơi vấp váp một số chỗ. What do you mean? Và cái con số này em viết cái gì thế này? What did you write? What have you written? What have you done? Oh. Không hiểu. Này cái tội không chịu đọc lại nè, chịu không đọc lại kỹ nè. Describes the period of 2010 until 2013, but it's not relevant. It's not like, oh, come on, from 2013 all the way to 2017, it's just increasing. It's not a fluctuation at all.
Biến động là khi nào mà nó lên xuống hoài, nó mới gọi là biến động. Còn cái này có đi một đường đi lên thôi mà. If it's fluctuation, it has to be go up, down, up, down, up, down, up, down, something like that. But this one just going up. I think he mentioned about 2012 and 2013. But even so, it's just increasing. Dù có 2012, 2013 vẫn cứ đi lên thôi mà. Nó vẫn biến động lên. Chừng nào mà nó đi lên xuống, nó mới là biến động. Còn nó vẫn cứ đi lên nữa mà. Có cái đi lên chậm hơn, đi lên nhanh hơn, lên chậm hơn, đi lên nhanh hơn thôi, nhưng mà nó vẫn không gọi là biến động. It's just if it's increasing but slower, faster, slower, faster, I don't think it's fluctuation because it's all increasing, you know. Okay. And it's not even. Nó không có equal, nó không bằng nhau. Cái sự biến động đâu có cái sự biến động này, cái sự này đi lên nó đâu có bằng nhau đâu, nó không hề bằng nhau nha. Chừng nào mà nó nguyên một cái đường thẳng và thẳng perfect luôn á, hoàn mỹ, thì nó mới gọi là sự đi lên bằng nhau. Okay, look at this one. The increase is not really a perfect line. It's not even. It's not equal. So that's why I think change this. Sorry. Then after, their numbers went up considerably to reach about 2 million. Okay. Numbers này là number gì vậy? Chỉ có một con số thôi, đó là cái con số của những người mà ở trên cái cruise ship. There's only one number. That's the number of people who stay on a cruise ship. So this number went up considerably to reach about 2 million. Con số này nó đi lên một cách đáng kể, đạt được gần 2 triệu vào năm 2017. Surpassing those who landed on the island. What? Vượt mặt những người mà đã gọi là hạ cánh ở trên cái hòn đảo này. What? Staying on the island doesn't mean that landed on the island, you know. Okay. Ở trên đảo đâu có nghĩa là em hạ cánh, em đáp xuống cái đảo đâu. It's not the same thing. Okay. Just say stayed. On the other hand, the volume of those. Tại sao cái khúc này có chút xíu so với khúc này vậy? Why this one is so little? It's 169. And then you have a conclusion here. Do you remember that in writing task 1, you do not need to write a conclusion? Em nhớ là trong task 1 đâu cần viết kết luận đâu. Có thể viết overall nhưng không viết kết luận. You know? Okay. So let's just say in sum, oh, look at the wind. It's about to rain soon. Sắp mưa nữa rồi. No, it's still sunny outside. But what I was about to say is that this paragraph is too much. 110. 110 lần nè. And this one is only like how much? 30 something? 33. 33. Nó không có đồng đều về cấu trúc. Không có đồng đều về cái khoảng cách, cái lượng giữa các cái đoạn như thế này. Nó cũng bị trừ điểm nha. Về mặt cấu trúc nha. It's not equal in terms of like the structure between the paragraph. One's too long, one's too short. That's not good. Okay, I will fix it. Okay. The volume of those who stay on the island was recorded at about during this time. This time là cái gì mới được chứ? Em qua cái đoạn khác rồi. Khi mà qua cái đoạn khác rồi thì cái không thể nào tham khảo lại bằng cái chữ thời gian này được, người ta không hiểu thời gian này là cái gì. When you are at a new paragraph, you cannot refer to something in the previous paragraph easily. You cannot do that. You have to say during
2015, 2016 again. Phải nêu lại này nha. Despite a drop of about 2.5 million in 2016. Okay. Okay. And then in some it's clear that visitors' attendance was climbing during the period. Nhìn chung rõ ràng rằng cái sự mà tham dự của khách viếng thăm nó đã gia tăng trong cái thời kỳ này bất chấp những sự biến động về cái loại mà viếng thăm. What? Yeah. Actually, it's true. The type of visit is different, but then yes, đây là một cái trend thì mình dùng quá khứ tiếp diễn như thế này cũng được. Okay, it's a trend, so I think you can use a continuous form, no problem. Okay, good. Now let's come to Miss Quý's work. It's a letter writing. Đây là cái viết thư test one của test one general của Miss Quý nè. You work for an international company and you would like to spend 6 months working in its head office in another country. Okay, write a letter to your manager. In your letter, explain why you want to work in a company head office for 6 months. Say how your work could be done if you're away. Ask for his or her help in arranging it. So 3 things you must say, okay? Bạn làm việc cho một công ty quốc tế và mong muốn là dành 6 tháng làm việc ở cái văn phòng chính của nó ở một đất nước khác. Thì viết lá thư cho các người nào? Viết lá thư cho cái người quản lý. So when you write a letter to your manager, what is the tone of this letter? Khi viết thư cho cái người quản lý thì cái giọng điệu nó phải là giọng điệu semi-formal, giọng điệu bán trịnh trọng, tức là không hoàn toàn trịnh trọng hết mà nó chỉ một nửa trịnh trọng thôi, chứ không được thân mật nha. Yeah. You cannot write to your manager and saying that, hey dear, love. You cannot say that. You have to say that you have to use semi-formal tone. It's not as formal as when you write to a governmental officials, like governmental officials, a police. But it must be not like, between the two friends, Nó không có trịnh trọng đến mức mà như viết thư cho cảnh sát hay viết thư cho những người công quyền. Nhưng mà nó cũng không có được mà gọi là thân đến mức như là bạn thân với nhau viết thư, Nó phải là bán trịnh trọng. It's semi-formal. When you write to your manager. And then there are 3 things you must mention here. 3 thứ mình phải nói. Thứ nhất là giải thích là tại sao bạn muốn làm việc cho cái văn phòng chính của cái công ty này trong 6 tháng. Lý do. So a reason. Say how your work could be done while you're away. Trong khi mà các bạn đi mất thì cái công việc của các bạn có thể được thực hiện như thế nào. It's like how people's going to fill up your position to do your work for you. Là con người ta có thể xử lý công việc mà bạn đang làm hiện tại khi mà bạn đi mất như thế nào. 3. Ask for his or her help in arranging it. So you ask for the manager's help in arranging like how your work could be done and arranging so that you can go for 6 months. Hỏi nhờ vào cái sự trợ giúp của anh ta hoặc cô ta, tức là cái người manager này nè, để mà sắp xếp cái chuyện mà sẽ đi trong 6 tháng. Okay. Dear Roy. Okay. So basically at the beginning of a letter, dear Roy is okay. But no, the person should have a family name, isn't it? When you write a semi-formal letter, you have to write using the family name or surname of a person. Khi viết thư bán trịnh trọng như thế này, mình phải làm sao? Mình phải dùng cái họ của người ta. This one is a first name. Cái này là cái tên first name rồi. Mình phải dùng cái họ nha Miss Quý. Be careful.
What is the family name of the person? Cái họ người đó là gì? Please. Or you can just write Mr. Like this. Then people can understand that this one is a family name. Nếu ghi chữ Mr. ở đây, người ta biết cái này là cái family name người ta rồi. And this one becomes much more formal. Yes, cẩn thận. This morning I have seen, and at your name you have to say, you should mention like your family name as well. Ở cái cuối thư á, mình nên ghi cái họ của mình luôn. Like, because this is a bit formal now, semi-formal. You do not use your first name, okay? Xong rồi mình ghi là Quý Nguyễn được. Sure. Chứ người Việt Nam mình kêu Nguyễn là không biết ai luôn đó. Exactly. You should write your full name, I think. Yeah. Chứ ghi tên đầy đủ ra. This morning I have seen the vacancy post of administrator in our head office. Tôi đã nhìn thấy một cái vị trí trống. You mean vacant post? Một vị trí trống. Vacant. Vacant is an adjective. Post. This morning tôi thấy there's nothing wrong with this one. Nó chẳng có sai. Sáng nay tôi vừa nhìn thấy, tại vì nó đâu có sai đâu, vẫn còn buổi sáng. It's still right. I don't know why they suggest this. Because we mentioned a specific name time, I think. Time. Nhưng mà cái này là cái suggest mà rất máy móc nè. Cái suggest này rất là máy móc luôn á. Tại vì cái sáng này, lỡ đâu bây giờ vẫn còn sáng này thì sao? Và cái chuyện này nó vẫn còn liên quan đến hiện tại, thì mình dùng hiện tại hoàn thành vẫn được. This is quite okay. This kind of suggestion for Google Docs is actually quite mechanical. It's not flexible. Because what if now it's still morning? There you go. I think you just say today is, they will correct everything. No, say this morning. I would say this suggestion is wrong. I have seen the vacant post. It's a vacant administrative post. Một vị trí quản lý trống. Okay, so this one is good. In our head office. Hence I am writing this letter. Vì thế tôi đang viết lá thư này to seek your approval. Để mà có thể mong đợi cái sự đồng thuận. For 6 months working in Thailand. Cho 6 tháng làm việc trong Thái Lan. Starting from next month, bắt đầu tháng tới. Okay. I have been your assistant for 2 years, and now I would like to take this chance to gain my international knowledge. It's not yours yet. Kiến thức về quốc tế này nó đã là của mình chưa? We can just say to gain international knowledge. Để có được cái kiến thức về quốc tế, chứ đâu cần phải ghi là kiến thức về quốc tế của tôi. You know, không nên viết những điều mà không biết. You should not write things that is not necessary. Có cần dùng mạo từ chính giữa không thầy John? Sorry. Is this international knowledge, you mean? To gain an international knowledge, hả thầy? No. Remember, knowledge is uncountable. Đâu đến được đâu. Yes. Không có ẩn nha. Yes. And you don't know exactly what kind of knowledge it is, so no duh. Không cần ghi rõ là cái kiến thức nào, đâu có biết kiến thức cụ thể nào đâu. Nó chỉ là kiến thức quốc tế thôi. Cho nên không có mạo từ xác định duh luôn. Cũng không có mạo từ không xác định ẩn luôn, tại vì không đếm được. It's uncountable. Okay. Learn global guidelines, học được những cái gọi là cái gì ta? Guidelines là những cái bước của toàn cầu, global guidelines, and expand my relationship with
foreign colleagues. Mở rộng những mối quan hệ chứ. Những mối quan hệ của tôi với những đồng nghiệp nước ngoài. Expand my relationships with foreign colleagues. Okay. So this is the reason why you want to take this. Đây là cái lý do này, rất tốt. I have discussed with who is Tan. Example, my college. Okay, let's just but you need to mention the first name and the family name as well, because this is semi-formal. Remember, lá thư trịnh trọng, hơi trịnh With trọng. Miss Tan. There you go. While I'm away. Thầy, cái chỗ Miss Thanh này á, mình có cần phải nói ra là cái gì không? I think it's sometimes you do not need to mention who she is because you work in the same place, right? Yes, and same department, so no need to say who Miss Thanh is. Yeah. Không biết là Miss Thanh là ai đâu, tại mình đang làm trong cùng một chỗ chẳng hạn. In the same department, so one need to say who is she. While I'm away, she will help. She's willing to help with printing documents if you need, so you can email and send to her anytime. Okay. Is it so right? basically, this is how you think that people can help. Yes. How your work should be done when you're away here. Okay. For the other duties, so những cái trách nhiệm khác thì sao? I still follow up and assist you online. Tôi vẫn theo sát và hỗ trợ ông trên mạng. Okay. Besides that, we normally say besides, you know. Thường đó là besides có s và phẩy này thôi. Bên cạnh đó, the time zones in both countries are the same. We don't say the same. We say similar. Okay. Nó trịnh trọng hơn. All right. Same. It's extremely similar. Yeah. Cái chữ same á, nó không có formal nha. Similar sounds way better. Similar, so I think it's not an obstacle. Bên cạnh đó cái mốc thời gian á, cái gọi là cái khung thời gian nó giống nhau, đất nước nó giống nhau, cho nên tôi nghĩ nó không phải là một cái vật cản đâu. I think it's not an obstacle. Vietnam and Thailand, do we have the same? Yeah, we have the same time zone. Furthermore, the upcoming months, thường á là nếu mà nó đóng vai trò là chủ ngữ thì nó sẽ quan trọng hơn và nó dùng có đờ hơn. Nhưng mà ngoài ra cái chỗ này là những tháng tiếp theo. Những tháng tiếp theo nào? Những tháng tiếp theo đang nói tới bây giờ nó phải nên có đờ đi. I think you should have the here because first it acts like a subject and you need to mention like the upcoming months when you write this letter. So it's definite article. The. Mình đang viết cái lá thư này, nó sẽ nói rõ là những tháng tiếp theo trong cái thời điểm mà mình viết cái lá thư này. Có vai trò chủ ngữ nên có the đi, I think. The upcoming months. Dùng upcoming hay là following months, nó cái nào nó ok hơn thầy cho? Upcoming is okay too. I think upcoming is okay too. Nghĩa là ổn mà. Right. No business. Thường người ta nói là mùa cao điểm, mùa thấp điểm thì đúng không? We say low season. Low season. Mùa thấp điểm á. Yeah. The low season. The low season. The low season. I think this is the best time for me to take this chance and to leave this business for good. Và rời doanh nghiệp này luôn. It sounds like that, you know. Đi được là đi luôn. Đi được đi luôn. Và rời doanh nghiệp này luôn. I was like,
And it's time for me to leave this business for good. Nghe giống như là kiểu văn phòng hàm ý là sao you know, I take this chance and I leave this business for good. Đi luôn á. Đi luôn. Okay. Nhiều khi có những hàm ý đằng sau những câu nói ấy. Khỏi giúp luôn á. I would appreciate it if you could support and help me to arrange with our global human what? Human you mean resource? Sorry, resource. Resource. You mean resources? Cái bộ phận nó là bộ phận, right? Is it a department? Muốn đi chơi quá rồi, muốn nghĩ resource. Yeah. You were thinking about resort, do you? No, it's human resources. Human resources. Mà nó viết hoa hai nha. It's capitalized because it's a department, isn't it? Yeah. Nó là tên cái bộ phận. Viết hoa nha. It must be in capital letter, okay? Yeah. With our global human resources as soon as possible. Xong rồi không có ghi cái câu mà cảm ơn nằm ở ngay đây đâu. We should not write thank you over here. Just another line, okay? Thank you, Rai. It sounds like we write to a friend. Nghe câu này giống như là viết cho bạn đó. So, let's make it sound more formal here. Làm thế nào cho nó nghe trịnh trọng hơn đây? Tại vì thường ví dụ như mình mới vô mình xưng Mr. được, chứ thấy làm một thời gian rồi, từ chừng 2 năm sau rồi. No, please, this is English. It's different. English, alright. In a test, right? It's English in a test. You must follow the rules, please. Yeah. So, thank you, right? You can just say, thank you. Khỏi cần nói tên đi ha. Thank you and yours sincerely. Thank you so much for your and support. Yeah. Không cần ghi tên đâu. You don't need the name. Ghi tên. Cảm ơn rất nhiều cho sự trợ giúp của ông và sự ủng hộ của ông. Thank you so much for your help and support. Yours sincerely. Có S này nha. Remember. Nhưng mà nó có lặp lại cái vế bên trên không thầy John? Thầy bên trên cũng ghi là I would appreciate if you can support and help me rồi. Xong ở dưới mình lặp lại một lần nữa. Nó có ổn không? Moment, please. Cái khúc này là mình yêu cầu người ta giúp để mà xác định, để mà arrange điều đó. Thì cái khúc này là cảm ơn thôi, nó đâu có gì đâu. Because this part is like you ask them to support you, and then this part you thank them for their support. I think it's okay. Okay. Ổn mà. Mỗi một cái khúc nó có đóng một cái vai trò xác định khác nhau. Like this one, cái khúc này là yêu cầu người ta giúp đỡ mình nè. Còn cái khúc này là cảm ơn người ta. Thì đâu có gì đâu, hai khúc khác nhau mà. And normally, because you're writing to your manager, you can just say you title, like for example, head of gì đó chẳng hạn. Ghi title, assistant. You can just write your title of your job over here, something like that, you know. Đang viết cho ông manager rồi. Department head. Department head. Assistant of department head, something like that. Anyway, let's come to Mr. Bằng now. Your essays are quite good, Ms. Quý. Just need some changes. Now, Mr. Quý. Yeah. No, Mr. Bằng, the line. Thank you. You're welcome. Thank you. Keep in mind. So this one is a specific island, right? Một cái đảo nhất định nào đó. Because they mention a particular, so I paraphrase it into specific. A particular island means like a specific island. It's nearly the same. Nghe gần như y chang nhau.
Thật sự là cái khoảng 7 năm từ năm 2010 2017 nó hơi bị dư thông tin không? It's actually quite redundant. You just need 2010 to 2017. You don't need to say in a period of 7 years, you know. Okay, I can just So in simply the delete it. period from, okay, okay, okay. How much is this one? 200, 200. 200. Overall, the total number of tourists increased consistently. True, it's increased consistently. Tăng một cách gọi là đều đặn. A significant growth. Well, not always. Nhìn chung là cái ở trên cruise ship nó tăng một cách, nó trải qua một cái sự tăng trưởng gọi là đáng kể, vượt qua được cái số lượng visitor mà ở trên cái hòn đảo đó. It actually surpassed the number of visitors staying on the island in here, which underwent a gradual rise. Mà cái này nó trải qua một cái sự gia tăng đều đặn. Ủa khoan, cái which này là nó bổ nghĩa cho cái gì? What does this give information about? Number of visitors. The number of visitors. So it gives information about a thing immediately before that, you mean? No. Yes, the sentence before. Yes, correct. Hello. No. Yeah. It gives information about the now phrase before that, so you should not have this comma. Mà chúng ta nhớ không? Đây là cái mà mình để quan hệ xác định cho thông tin về cái ngay trước nó luôn. Không có dấu phẩy. This is definite relative clause, remember? Give information about the thing directly before that. My mistake then. Thầy, cái mệnh đề quan hệ nếu mà có dấu phẩy với không có dấu phẩy là mình dịch một cách nó cũng khác nghĩa luôn hả thầy? Khác nghĩa nha. When it's definite or indefinite articles, I mean definite or indefinite relative clauses, they can have different meanings. Khác nghĩa chứ. It's different. Tại vì sao? Nếu mà chỗ này có dấu phẩy đi thì mình sẽ không biết được là liệu là nó bổ nghĩa cho cái gì. Nó có thể bổ nghĩa cho nguyên cái cục này chẳng hạn. Mà như vậy thì người ta sẽ không hiểu. Hay là nó bổ nghĩa cho cái cục này, hay nó bổ nghĩa cho cái này. Nó sẽ gây ra một cái sự hiểu lầm, không biết là bổ nghĩa cho cái nào, right? Like if you use indefinite relative clauses here, it can give information about the whole thing here, or the whole thing here, or the whole thing there, but which one? People do not understand which one you are trying to give information about. So that's why when Mr. Bang want to say that, okay, I want to give information about this one, so that's why I use definite relative clause to give information about a thing directly before the which here. Đó mọi người hiểu không? Yes. Okay. There were about, okay, staying on the island in 2010. Yes, 250, which is almost threefold higher. Very good comparison. Cao hơn gấp 3 lần so với những người ở trên cái cruise ship, đúng rồi, 750 so với 250 nè. To 750 compared with 250 here. The figure increased twofold in 2013.
Yes, because 750 to 1.5 is twofold, two times. 750 lên 1.5 2 lần. Ok, before plateauing, trước khi mà nó bằng phẳng. In next 3 years. Trong 3 năm tiếp theo. And then fluctuated at this level for the final 2 years. Is it okay? So It's not enough to say fluctuate because it's only like going down and up again. Fluctuation is like when you up, down, up, down, up, down, up, down for many times, you know. Nó mới gọi cái chuyện nó đi lên xuống nhiều lần, nó mới gọi là sự biến động. Còn cái này nó sụt xuống một lần, nó lên một lần hết. Mình không nghĩ đến một cái sự biến động. I don't think this is a fluctuation. It's not enough to be a fluctuation. Không đủ điều kiện để trở thành fluctuation ở đây, I think. So maybe and then okay, fine. I think I'll just accept it. Vacationers, những người đi nghỉ. Vacationers, stay on cruise ships, do that. I think our class we need more linking words. Mấy bạn nãy giờ để ý là mấy bạn ít xài từ nối. Yes, because you're talking about something else, right? Over here you talk about the people staying on cruise ship, and now you talk about something else. Bên cái đoạn này bạn nói về ở trên cái du thuyền, chỗ này bạn nói là đi trên đảo là cái phần khác rồi, cho nên mặt khác, nghe nó ổn hơn không? Okay. Staying on cruise ships to that. Wait, it's not the same. Little bit. Yes. Ồ, cũng y chang thứ đó mà. Oh, it's different. Okay, it's different. Sorry. Vocational staying on cruise ships stood at 50,000. It double thôi, không có it increase double như thế này. What job? Okay. Dùng double như động từ luôn. You can use double like a verb. In the following year nữa nha, các bạn nhớ không? Yes, remember that. Noted. Before wait, be fluctuating. Okay. Most up and down again. Cruise ship. Okay. Okay. The next 2 years. The figure increased significantly and reached. Okay. Okay. After that, it overtook. Okay, those staying on the island and reach about 2 million. Okay, good, very good. Rất tốt. Okay. The total visitors increase. We don't say total visitors. Number. Tổng số khách, tổng số người khách viếng thăm. Người ta nói là tổng số lượng. The total number of visitors. Be careful, class. Be careful what you are comparing with. Cẩn thận mình đang so sánh cái gì. Okay. Increase steadily throughout the period. Tổng số lượng khách viếng thăm nó gia tăng cách đều đặn xuyên suốt cái thời kỳ này. Okay, you talk about the total now. Okay. Increase steadily. We started 1 million in 2010. Increased to. Okay. Except for a short plateau. Okay. Có nói về một cái khúc mà nó ngang hàng như thế này. Okay, good. Good attention to details. Chú ý cái chi tiết khá tốt đấy. Very good. Tại sao mà ngay chỗ cái năm 2017 thì cái đó là dấu chấm phẩy, em xài dấu chấm thì AI nó sửa lại là chấm phẩy này. Cũng như là bổ sung thêm á.
Sai rồi, này cho phải không phải đâu, đảm bảo luôn á. Okay. Tại vì sao? It's not a semicolon. Because why? Here you have a indefinite relative clause. Chỗ này em có một cái mệnh đề quan hệ không xác định ở đây thì nó phải kết thúc bằng một dấu phẩy nữa. It must end with another comma over here because it's an indefinite relative clause. Okay, I see. And then bây giờ không có cái mệnh đề quan hệ xác định này đi. Bỏ cái mệnh đề này thử xem. Just try to eliminate this one. The total number of visitors increased steadily throughout the period, except for a short plateau. Okay. It still looks fine, right? You do not need to have a period or semicolon here. Cho nên đâu có cần phải có chấm phẩy hay là dấu chấm đâu. Nó vẫn ổn về nghĩa. Alright. I think it's fine. Sometimes the AI, sometimes they're not that great. Đó là lý do tại sao dùng AI chấm bài là một ý tưởng rất điên rồ, rất sai. Well. Okay. Miss Nguyen, the final graph demonstrates the number of visitors who travel to a specific Caribbean island. Okay. Okay. Overall, it's clear than the trend of visitors. Rõ ràng rằng cái xu hướng của những cái khách viếng thăm nó gia tăng năm này qua năm khác. Cái xu hướng nó có gia tăng không? Hay là cái số lượng nó mới gia tăng? Cái số lượng Cẩn thận. The number increases, not the trend increases, right? Yes. Be careful. Mấy bạn cứ hay mắc cái sai lầm về logic này nhiều lắm luôn á. Cái nào nó gia tăng? Cái nào gia tăng? Đó chính là cái con số, chứ không phải là cái xu hướng, you know. It's clear that it's I want to mention about the total number of visitors. Okay. As you wish. Như em muốn thôi, thích thì chiều. Okay. It's clear that the total number of visitors increase year by year. Rõ ràng rằng, nhìn chung rõ ràng rằng tổng số lượng khách viếng thăm nó gia tăng năm này qua năm kia. And then, the number of travelers. Nó lại dính cái trên number. Okay, let's just try to change this number here because it's the same here. Đây, có cách này. Cái tổng số đầu người khách du lịch mà đếm được nó gọi là the total visitor count. Tổng số đầu người, like the number of heads of visitors that they can count. The total visitor count increase year by year. Cái count này là danh từ nha. This is a noun. The total number of travelers who stay on cruise ship was steadily growing. Cẩn thận không dùng cái dấu quotation mark như vậy nha, chỉ dùng để trích dẫn lời thôi. I told you, quotation mark is used for quoting the words of others, okay? But when you want to say category, use this one. Yes. Inverted comma. Dấu phẩy ngược á. Inverted comma. Dấu phẩy ngược. Don't use quotation mark. Meanwhile, the visitors staying on the island seems to fluctuate. Is it really fluctuating? Oh, okay. Ủa, thấy nó y chang mà.
cái visitor staying on cruise ship này nó có chiều hướng gia tăng nhiều hơn. Còn cái này thực sự nó cũng không thể nào nói là nó fluctuate lắm, tại vì nó vẫn có một cái xu hướng chung là nó vẫn đi lên mà, nhưng mà nó đi lên ít hơn thôi. I think this one, staying on island, it does not increase as much as you can see here on staying on cruise ship, but to say that it's fluctuate, this I do not agree with, but maybe some other people will agree with. Có thể đôi khi có những giám khảo khác họ lại đồng ý thì sao? Maybe. Okay. As for the specific, nói lại mà nói theo kiểu mà chính xác đi. As for the specific, beginning from 2010, the quantity of the... Ủa, cái chỗ này là em xuống hàng hả? This one, you No. are going to another paragraph now? No. No? Yes. I... Yes. Okay. Con không có xuống hàng đó thầy. Why do you say yes? Đó, thấy chưa? Yes, no, còn một cái cơ bản này còn lộn nè. I asked, did you want to make it another paragraph? And you say yes. That's why I press enter. See? Em thấy không? Cái vấn đề về cái chuyện sử dụng yes, no, sai ấy, thấy không? See? Okay, however, between... Okay. Trong khi 750 nó lựa chọn là một cái là số lượng khách mà chọn ở trên du thuyền, còn một cái em ghi là những người này đã chọn. Một cái là số lượng khách, còn một cái là những người này trực tiếp họ chọn. Nó có một cái sự không đồng đều về cấu trúc ở đây. There is a imbalance, not parallel structure here, because one thing you say the quantity of visitors, and another one you say visitors. Để em thấy sự không đồng đều về hai bên hai vế của cái câu này không? You see the uneven in here. It's not parallel structure. Be careful. Để mà phá vỡ cái sự parallel structure đó, in order to break that deadlock, you can say like this. Make it another sentence. Biến thành một câu khác đi. Mà câu khác thì em muốn biến tấu cái gì tùy em. Trong khi đó nó nằm trong một câu thì nên là có cấu trúc song song với nhau nha. If you make it into another sentence, you can write whatever you want. But if it's in the same sentence, you should be careful with parallel structure. Okay? Okay. Nhưng mà nếu mà viết như vậy có vẻ như không có sự so sánh lắm, chỉ liệt kê số liệu ra thôi. Nè em coi nè, số lượng người ở trên du thuyền 250, trong đó 750 khách chọn ở trên đảo. Giữa 2 năm này, lượng khách đạt được 500.000, sau đó nó giảm xuống 250. Vậy là em đang liệt kê số liệu còn gì nữa. Em đâu có so sánh giữa những con số đó cách nhau bao nhiêu lần hoặc là cách nhau bao nhiêu đâu. This one basically you are just listing out the numbers you can see here. But you did not really compare. Be careful, you did not really compare. So Miss Yuen, this is something you need to work on. Compare them, please. Yes. Okay. Okay. Moreover, wait, where's your overall? Cái phần okay, it's here.
Moreover, from 2016 to 2017, the number of people who prefer to stay on cruise ships increased and peaked at, okay. Nonetheless, there was a slight drop in visitors staying on the island. Okay, có một cái khúc nghe nó rớt xuống nhẹ nè. Okay, slight drop and reach its highest point. Cái gì nó reach? Tại vì cái câu này em ghi là đã có một cái sự giảm nhẹ, đã có một cái sự rớt nhẹ về những hành khách ở trên đây. Và cái gì nó reach? So, then you say that, okay, there's a slight drop, and then what will reach its highest point? You forgot the subject again. Đó, phạm một cái lỗi đó là quên chủ ngữ. See, you forgot the subject. .5 nha. 1.5, not one plus Okay. 5. You're writing in English now. Be careful. Must follow their rules, you know. Okay. Is there anything else you want to ask me, class? Lớp mình Thầy ơi, cái bài của con làm á thầy, cái đoạn mà thiếu cái sự so sánh á, là lúc đầu con làm là có cái con cho một cái số liệu và sau đó mình nói là at the similar time, rồi mình nói về cái phần còn lại nhưng mà nó vẫn không hiệu quả thầy. Cắt bao nhiêu phần, bao nhiêu số? Yeah. You need to compare more. Compare how many times different. You can just mention one number, yes, at first. And then the other one, you can just say, okay, there were 3 times the amount of visitors, the number of visitors who opt to stay on the island. Có thể ghi là có gấp 3 lần cái số lượng mà khách đến thăm và lựa chọn ở trên cái đảo đó. Thì đó là một sự so sánh. Ví dụ như vậy đi. And the other ones, you can just say, okay, this is like half of that, một nửa số đó, hay là hơn bao nhiêu ngàn người chẳng hạn. Like how many thousands people difference between them, something like that, you know. Yes. Okay, that might be one possible way you can do that. Any question, please, class? Lớp mình. Hành trình lên 6.5 hơi khó đấy. No. It's actually quite hard to get 6.5, let alone. Các bạn đang ở đâu đó cỡ khoảng 6.5, nhưng mà những bài dễ hơn thì các bạn được 6.5. Những bài khó hơn các bạn có 6 thôi. Like you are somewhere at about 6 to 6.5 in this class. With difficult question, you get like 6, band 6. With easier one, you get 6.5, but not to 7 yet. I rarely see a band 7 in this class so far. Hiếm khi nào thấy được cái band 7 trong lớp mình lắm. Cái dạng so sánh này là thầy thật sự là viết khó cực kỳ về từ ngữ, mà nếu mà không cẩn thận thì nó cứ lặp từ hoài luôn. There you go. Còn nếu It's difficult không to compare numbers. That's why I think process is actually easier. Process and maps. Mấy dạng process với dạng biểu đồ, dạng bản đồ á, thật sự nó dễ hơn. Hi. Any question, please? No? No, okay. we don't. Are you ready for your speaking? Yes. We should mai do. học với thầy. What do you say? Hôm nay em cứ bị sốt làm sao? You are being lazy again, do you? Oh my god, I'm just studying from 8 a.m. from now. Are you complaining again? Yes, just a little bit.
So you can still continue to study. Okay, good. No, please. Oh my God. No begging. No, please. No begging. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh cái đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.